bạn đã trở lại với gia đình Proton và mình là Quỳnh Phương. Ngày hôm nay rất là đặc biệt. Nếu như các bạn để ý ngay từ đầu tiên thì hôm nay mình mặc một trang phục đối với mình rất là có ý nghĩa. Đó là trang phục áo dài trắng. Tại sao hôm nay mình lại mặc áo dài trắng và tại sao hôm nay mình lại có những món ăn cực kỳ ngon như thế này ở đây? Gỏi cuốn và bún bò Huế. Đó là hôm nay mình sẽ kể một câu chuyện có liên quan đến thời đi học cấp 3, liên quan đến chiếc áo dài trắng này. Và tất nhiên là không thể thiếu những món ăn Việt Nam quê hương mình được, đúng không? Giờ ăn đến rồi, giờ ăn đến rồi, nào cùng ăn, nào cùng ăn. Mình rất là đói bụng. Hôm nay mình lập được một kỷ lục, đó là quay 2 video mukbang liên tiếp trong một ngày. Sáng hôm nay thì mình đã quay video ăn mì kim chi, và tối nay thì chúng ta sẽ cùng ăn bún bò Huế và gỏi cuốn, và sau đó thì mình sẽ phải đi làm. Có bạn nào dùng app Uber Eats hay không? App này thì mình cũng mới vừa phát hiện ra gần đây thôi. Ngày hôm nay thì ông Uber deliver này hơi trễ, cho nên là mình sẽ phải ăn trễ một chút. Mình sẽ thử món gỏi cuốn đầu tiên nhé. Và tất nhiên là gỏi cuốn thì không thể thiếu nước chấm. Ở chỗ này nó cuốn cũng bình thường, không có được đẹp lắm. Thực sự mà nói, nếu mà nói về cuốn gỏi cuốn là mẹ mình là một trong những người cuốn đẹp nhất. Mẹ mình rất là khéo tay. Chỗ này phải học hỏi. Bây giờ chúng ta sẽ thử hương vị. Ngoại hình nó thì không có được đẹp mắt lắm, nhưng mà nếu mà hương vị ổn thì coi như là tốt gỗ hơn tốt nước sơn cũng được. Mình khá là dễ ăn, cho nên là mình không có đánh giá bắt bẻ gì nhiều, nhưng mà thực sự mà nói mình sẽ chấm nó khoảng 6 đến 7 trên 10. Tại vì cũng không có gì quá đặc biệt. Bình thường mình ăn, mình nghĩ là do cái nước chấm của nó cũng chưa có xuất sắc lắm. Ăn được, nhưng mà nếu mà xuất sắc á, thì chưa đến mức. Tại vì đang đói bụng thì ăn gì cũng thấy ngon. Có một điều mà không biết các bạn đã biết hay chưa, đó là mình thật sự là một người con gái gốc Huế. Ba mình là người Huế, nhưng mà vô trong Nam lâu rồi cũng hơi mật gọc tí. Mình có thể nói được giọng Huế một chút, nhưng mà thực sự nếu mà để cho những người Huế gốc đánh giá thì mình sẽ hơi ngại. Mình không muốn lấy vải thưa mà che mắt thánh. Nhưng mà lúc nhỏ thì mình cũng có nói tiếng Huế một chút, kiểu giống như là nói một vài câu với ba mình hoặc là với những người bà con ở bên nội. Nhưng mà thực sự mình nói tiếng Nam nhiều hơn. Ở nhà không có nói tiếng Huế. Người ta nói là con gái Huế rất là dịu dàng, dễ thương đi, áo dài tiệm thực tha bay trong gió. Mình đối với kinh nghiệm thật của mình thấy đúng là con gái Huế có một cái sự dịu dàng rất là đặc biệt. Mình thì hơi lai Nam rồi, cho nên không có được dịu dàng lắm. Bún bò là một món rất là nổi tiếng, không chỉ là đối với những người Việt mình đâu, mà ở bên Úc này gỏi cuốn, bánh mì, bún bò là một cơn sốt. Có nghĩa là đi đến con đường nào, đi đến một cái khu nào cũng có một tiệm thức ăn, một tiệm nhà hàng Việt Nam, và họ bán những món bánh mì, bún bò, cơm tấm. Thực sự là nếu các bạn qua Úc và cái nơi mình sống, cái thành phố mình sống, Adelaide á, các bạn sẽ ngạc nhiên luôn là đồ Việt của mình rất là được ưa thích. Đây cũng có thể nói là một niềm tự hào cho những người Việt mình, đúng không nào? Mình rất là tự hào. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì bây giờ lại là có rất là nhiều những cửa hàng thức ăn nhanh, và có những cửa hàng đồ ăn của các nước khác. Kiểu giống như là chúng ta luôn thích những cái gì chúng ta không có. Thì ở nước mình thì mình ăn những cái đồ của nước khác. Mình sẽ lấy một ít chả lụa để ăn chung với bún bò và thịt bò.
Gỏi cuốn thì cũng tạm tạm nhưng mà bún bò thì khá là ngon đó nha. Hay do lâu quá rồi mình không ăn cho nên là kiểu dễ dãi. Không, mình đánh giá là món bún bò này ăn được. Ok, câu chuyện hôm nay của ngày chúng ta câu chuyện ngày hôm nay của chúng ta xảy ra vào năm mình học lớp 12. Một ngày đẹp trời nọ, trong tiết sinh hoạt thứ 2 đầu tuần, cô giáo chủ nhiệm của lớp mình có nói thông báo một thông tin, đó là trường mình đang mở một cuộc thi giọt mực tím dễ thương, có nghĩa là tuyển ra những bạn nam thanh nữ tú với nhan sắc vượt trội, đại loại như là thi hoa khôi, nam khôi kia này nọ đó. Thì lớp mình bạn nào muốn tham gia? Thật sự mà nói thì mình cảm thấy tự cảm nhận bản thân mình là không đẹp, gọi là trung bình. Nhưng mà nếu mà nói về thi thố thì mình cũng có một xíu ham vui, giống như là mình muốn tham gia cho vui, mình muốn thử sức mình muốn được một lần đi trên sàn, giống như kiểu tưởng tượng như mình là người mẫu trên sàn catwalk. Cho nên là mình trong lòng rất là muốn tham gia. Khi mà nghe tới là kiểu là giọng ta là nghe ngóng nhưng mà ngoài mặt là vẫn rất là bình thường, tỏ như là ta không quan tâm, ai thì thi đi, tôi đâu quan tâm. Nhưng mà thật sự trong lòng rất là muốn thi. Thì lúc đó cả lớp nhao nhao lên và những cái tên được xướng lên: bạn A, bạn B, bạn C, bạn D, bạn E. Con gái bạn D hình như rất là đẹp, tự hào về điều đó. Lớp mình có rất là nhiều bạn gái rất là xinh đẹp mà theo mình là chuẩn hot girl đó. Thì có một số cái tên được xướng lên, và theo như mà quy định về chiều cao này nọ các thứ thì có khoảng 2 bạn đã đủ tiêu chuẩn. Mà con gái lớp mình con gái lớp mình nữa nha, có một số bạn á, theo mình á, đẹp một cách xuất sắc đến nỗi mà trai thấy là tim phải xốn sang, lấy xe đạp xúc sơn đến nơi quần áo xúc xộ chỉ để tặng cho nó một cái xúc xích đẹp đến mức đó luôn á. Nhưng mà khổ cái là thiếu chiều cao, thiếu 2 phân, thiếu 3 phân, thiếu 5 phân. Tức là những bạn đó gương mặt cực kỳ xinh đẹp, gọi là hot girl, hoa khôi, người mẫu chuẩn cỡ đó luôn á. Nhưng mà tại vì thiếu chiều cao, mà trong cuộc thi quy định là phải cao 1m, hình như là 1m58 hay 1m6 gì đó trở lên, thì những bạn đó bị rớt. Còn mình lúc đó kiểu ngồi, trời ơi, muốn thi quá mà giờ không lẽ tự đề cử mình thì ngại quá. Mà giờ không có ai đề cử mình hết. Cho nên là mình nghĩ kỳ này mình hết cơ hội rồi. Nhưng mà sau khi những mà bạn đẹp nhất trong lớp á, được xướng tên mà xui xẻo là không có đủ chiều cao để đi thi á, thì cuối cùng là hết người. Không lẽ bây giờ cho trai và gái đi thi đúng không? Thì hết người rồi. Thì lúc đó cô chủ nhiệm mình cất tiếng nói: cô thấy Quỳnh Phương nó cũng cao ráo, đẹp giản dị, chân phương đó mà. Oh my god, cô vừa nhắc tên em. Cô vừa gọi tên em. Mừng quá. Lúc đó tất cả các thành viên trong lớp gì vậy? Không có một đứa nào phản ứng gì hết. Bao trùm lên không gian là một sự im lặng. Không ai bàn ra, không ai bàn vào gì cả. Còn mình thì cứ ngồi kiểu ngại quá, chết rồi, không ai nói gì hết, giờ sao? Thì cuối cùng bởi vì không ai bàn vào nhưng cũng không ai bàn ra, thì cô chủ nhiệm đã quyết định đưa mình vào danh sách. Mình kiểu như đậu vớt á, đậu mà không có vinh quang gì. Trong số các hoa khôi đi thi á, thì mình khá là thân với một bạn. Mình sẽ đặt tên bạn này là bạn
Ngọc. Thì bạn Ngọc này bây giờ đã đi định cư, không phải đi định cư, đi du học ở nước ngoài rồi. Nhưng mà thời điểm đó trong mắt mình thì bạn Ngọc này đẹp thiệt. Bây giờ vẫn đẹp, bây giờ còn đẹp hơn ngày xưa nữa nha. Bạn Ngọc, mình và bạn Ngọc chơi thân với nhau từ năm lớp 10. Tại vì hai đứa cũng hơi khùng khùng bữa bữa giống nhau. Bạn này cũng rất là cao, rất là xinh và rất là biết cách làm đẹp. Có nghĩa là như mình á, hồi cấp 3 mình chân phương đúng nghĩa luôn, cho nên cô giáo mới nhìn vào mình và nói là nhỏ này giản dị chân phương. Có nghĩa là mình đi học mà kiểu không biết làm đẹp, không tóc để kiểu bổ luống rồi cột ra làm sao, không hề biết trang điểm, cũng không hề biết về thời trang, không hề biết về dưỡng da, không hề biết về dưỡng tóc, làm tóc. Tất cả các thứ mình là đứng ngoài cuộc hết. Kiểu như đầu to mắt cận, mà lúc đó mình bị cận nữa chứ, bật cận thiệt luôn, bây giờ mống mắt rồi. Lúc đó đầu to mắt cận, không hề xinh xắn, không hề giống như những bạn nữ khác. Cho nên là mình phải kêu bạn Ngọc này tư vấn cho mình để ngày mình đi thi mình còn nhìn bằng chị bằng em. Thì bây giờ nếu như các bạn muốn hỏi về thức ăn, công thức nấu, công thức làm bánh thì các bạn sẽ hỏi ai? Tất nhiên các bạn sẽ hỏi đầu bếp, đúng không? Còn nếu các bạn muốn biết về cách giải một bài tập thì các bạn sẽ hỏi thầy cô giáo. Thì mình cũng áp dụng cái nguyên tắc tương tự. Muốn biết về địa chỉ làm đẹp, muốn biết về các bí quyết làm đẹp thì phải nhờ một người đẹp mà biết cách thì để họ tư vấn cho mình. Cho nên là mình rất là tin tưởng bạn này. Thật sự trong thời điểm đó mình không có suy nghĩ là mình sẽ make up hay gì. Mình chỉ nghĩ là mình sẽ, cái ngày hôm đó đi thi mình hình dung mình sẽ mặc áo dài và làm tóc kiểu uốn lọn xoăn bồng bềnh giống như là những người mẫu Victoria's Secret mà mình xem trên TV á. Mình nghĩ là mình sẽ làm cái tóc như vậy. Thì bây giờ tại vì mình không hề có kinh nghiệm, mình không biết chỗ nào làm đẹp, cho nên là mình phải hỏi một người mà mình cực kỳ tin tưởng, đó là bạn Ngọc đó. Thì mình mới hỏi là bây giờ mày tư vấn cho tao coi chỗ nào mà làm đẹp á, mày biết là chỗ đó chắc chắn làm đẹp nha. Mày yên tâm đi, tao biết chỗ này gần ngay sát nhà tụi mình luôn nha, ở ngay quận 6. Mà ông này làm đẹp lắm luôn á, đoạt giải cây kéo vàng luôn á. Ghê chưa? Thì mình nghe vậy mình rất là khoái, mình nghĩ là đoạt giải cây kéo vàng là chắc chắn là phải là gọi là người rất là tài giỏi rồi. Cho nên mình rất là yên tâm, mình nói ok, tới ngày đó mày phải dẫn tao đi cái chỗ đó nha. Coi như chuyện làm tóc là đã được giải quyết xong. Đây là một miếng kiểu như giò heo được cắt ra, có mỡ. Lấy thêm vài miếng chả. Ngày đi thi mình mặc áo dài, mình sẽ thừa nhận một chuyện, đó là mình thuộc dạng ngực lép từ nhỏ đến lớn. Ngay cả thời điểm mà mình mập nhất thì vòng 1 của mình cũng không có phát triển được giống như là những người phụ nữ có đường cong khác. Có nghĩa là nhiều khi người ta nói là ốm quá không có ngực, đúng. Nhưng mà mình ngay cả khi mình mập nhất nó cũng mập những chỗ khác. Nó mập ngay tay, mập ngay chân, mập ngay đùi, mập ngay mặt. Nhưng mà cái vòng một nó không có hút mỡ, nó không có tích mỡ được. Cái tạng người của mình là như vậy rồi. Ngày xưa thì mình rất là buồn, rất là kiểu tự ti. Nhưng mà bây giờ lớn rồi, kiểu mặc kệ. Bây giờ mình là công khai với cả thế giới là giờ tôi là thuộc dạng là ngực nhỏ, nhưng mà tôi rất là bình thường với điều đó. Không sao hết, mỗi người một cơ thể và mỗi cơ thể có một nét đẹp riêng, đúng không? Hỏi chị em ngực nhỏ đâu? Một hàng ngàn tập hợp. Kính thưa các chị em, với tư cách là một cô gái suốt 23 năm qua, size áo ngực chỉ dao động từ quả tắc lên quả chanh, hên thì lên quả măng cụt.
tôi muốn động viên tinh thần của các chị em rằng tuy ngực chúng ta nhỏ, nhưng đó là vì trái tim của chúng ta lớn. Nó hút hết chất dinh dưỡng từ ngực của chúng ta, ngực chúng ta không phát triển được. Do vậy, ngực nhỏ là biểu tượng của sự hy sinh, là biểu tượng của một bầu trời tự do và tư cách. Chúng ta không sợ gì ngực nhỏ. Chúng ta chỉ sợ không tìm được loại áo độn đủ lớn. Các chị em hãy cố lên, và một ngày nào đó, ngực nhỏ chúng ta sẽ thống trị thế giới. Cố lên, quyết tâm, quyết tâm. Nhưng mà đó là suy nghĩ bây giờ thì đã trải qua nhiều năm thì suy nghĩ thay đổi, nhưng ở thời điểm đó mình không tự tin, mình cảm thấy đó thì rất là xấu hổ, mình phải tìm cách để mà độn lên cho nó có đường cong, cho nó nảy nở ngực tướng công mong phòng thủ đồ. Cho nên mình đã đi mua một loại áo một loại áo ngực này, thay vì ngực là được cấu tạo từ mô mỡ thì loại áo ngực này sẽ giúp cho bạn có một bộ ngực được cấu tạo bằng các mô mút với 130 lớp mút đệm mà bảo đảm là đại bác đắt bắn 10 năm không thủng. Nó dày đến mức đó luôn á. Mà mình độn dày như vậy rồi nhìn nó vẫn nhỏ mới ghê chứ. Có nghĩa là cái độ nhỏ của nó đến mức thượng thừa luôn á. Người ta có một chút người ta độn lên là nhìn nó đã vĩ đại rồi, mình là độn như thế rồi mà nó vẫn còn nhỏ xíu. Nhưng mà đỡ hơn lúc đầu. Thì ngày hôm đó mình tự tin về cơ thể của mình, tại vì mình cũng cao rồi, mang đôi giày độn khoảng 5 phân lên là thành 1m75 thôi. Mình là chiều cao ok. Bắt đầu gương mặt thì lúc đó mình không có khái niệm về trang điểm, cho nên là không nghĩ tới là phải trang điểm. Chỉ còn một vấn đề duy nhất là làm tóc. Thì như đã hẹn bạn Ngọc, trước cái lúc mà thi, bạn Ngọc đạp xe đến nhà mình, tại lúc đó mình không biết đạp xe đạp. Bạn Ngọc chở mình đi đến tiệm làm tóc của nhà thiết kế tóc Cây Kéo Vàng. Khi bước vào tiệm và gặp được nhà thiết kế lừng lẫy Cây Kéo Vàng đó, mình đã nói với chú đó rằng: chú ơi, chú uống cho con tóc bồng bềnh á. Giống như trong hình này, mình lấy điện thoại ra mình đưa cái hình người mẫu Miranda Kerr, tại mình quá là thích cô đó lúc đó. Nó là uống cái tóc của con giống như cái cô này nè. Đó. Ok, chuyện nhỏ. Ok, con yên tâm. Mình nghĩ chú này dư sức làm được như vậy. Cây Kéo Vàng mà phải tầm cỡ quốc tế chứ phải đùa. Đó, mình rất là yên tâm. Thì ngồi xuống ghế. Ok. Chú đó cầm 2 phần tóc của mình, vén ra hai bên như thế này nhá. Lấy cái cây uốn tóc á, nó to hơn cái cây này, to thế này nè. Đó. Chú đó cầm tóc mình lên, quấn. Ủa, mình cứ tưởng đâu là uống kiểu này là phải là dùng một cái lọn xong rồi uống rồi để lên rồi phải cuốn cái lưới giống như trong phim á, rồi phải ngồi lâu lắm chứ, mà sao thấy chú này làm nhanh dễ sợ luôn. Cầm đúng 2 lọn tóc, quấn, chờ khoảng 30 giây, tháo ra. Oh my god, mình muốn làm kiểu tóc giống Miranda Kerr, mà làm xong 5 phút sau cái đầu mình như là tô mì rán cháy dở chứ không phải Miranda Kerr. Mình nhìn vô gương sửng sốt. Ok không con thấy ok không? Ok. Mình là trời ơi, cái đầu của tôi tại sao lại làm cái đầu tôi như vậy? Thà tôi để cái tóc cũ, thà tôi không có làm gì hết còn đẹp hơn. Nhìn như là mấy bà thím mà trong phim Hàn Quốc á, Ajuma đó, nhìn y chang bà thi. Hôm nay tôi đi thi nữ sinh thanh lịch, không phải là bà ngoại thanh lịch. Nó khi mà tóc mà nó bị uốn cong lên, uốn xoăn tiếp như vậy á, nó rút ngắn lên trên này nè, và nó xoăn kiểu như 2 cái cục gì, như 2 cục chả giò á, chứ không phải là uống kiểu lọn bồng bềnh gợi cảm nha. Mà tóc mình bình thường rất là dài, tóc mình lúc đó là dài đến ngay eo, mà ông uống lên nó quấn lên trên này như kiểu lò xo, nó quấn lên, nó ngắn là còn như đây nè, nhìn tởm kinh khủng. Mình nhìn mình không chấp nhận được. Xong bạn Ngọc lúc đó cũng ở đó, bạn Ngọc mới nói: Ê, tao thấy đẹp á. Trời,
mắt thẩm mỹ nó bị lọt tròng hay gì á. Đến cái buổi cái điểm tập kết thì mình lúc này có một người bạn khác ở trong hội đi cổ vũ, kiểu như đi theo cổ vũ những thí sinh của lớp mình đi thi, dễ thương, vui lắm, hồi đó vui lắm. Thì bạn này bây giờ là một người bạn rất là thân của mình. Thời điểm đó thì hai đứa mình chưa có thân với nhau, nhưng mà bây giờ là gọi là bạn thân luôn rồi. Mình sẽ đặt tên người bạn gái thứ hai này là Hoàng. Đặt Hoàng đi, tên Hoàng. Hoàng là tên con trai nhưng mà con gái cũng có người tên Hoàng đó nha. Bạn Hoàng này, nhìn bạn này được cái thật lòng lắm, không có biết gọi là áo đường cho sự thật. Bạn này rất là thật thà và đến bây giờ vẫn như vậy. Đó là lý do tại sao tụi mình thân. Mình thích bạn này vì tính bạn này thật thà. Khi mà bạn nó nhìn thấy mình, cái câu đầu tiên nó nói là: trời ơi Quỳnh Phương, sao tóc mày ghê quá vậy? Trời ơi, sao mà uống như 2 cục chả giò vậy? Trời, mình mừng quá, giờ mới tìm được người đồng cảm với nỗi đau. Trời, ai mà biết đâu. Tao tưởng ông đó cây kéo vàng, tao tin tưởng tao giao cái đầu cho ổng, rồi bây giờ rốt cuộc nhìn cái đầu thế mà gớm. Bạn Hoàng rất là tốt bụng. Từ cái thời điểm đó cho đến lúc thi là có khoảng 1 tiếng đồng hồ, bạn Hoàng đã dùng tay duỗi thủ công kéo cái tóc của mình ra cho nó nhìn nó đỡ tẩm tởm một tí, để nó quá là quắn đi. Mà 2 cục thì bạn nó mới cầm tay cứ đi vừa duỗi như thế này. Nhìn hành động mà nó hơi sai. Bạn nó cứ phải duỗi tóc mình ra, cứ phải duỗi kéo ra cho nó nhìn nó bớt quắn á, tại quá ghê đi. Hai đứa tìm được sự đồng cảm. Buổi thi ngày hôm đó có rất là nhiều các bạn xinh đẹp từ các lớp khác đi thi. Dĩ nhiên những bạn nữ, những bạn trai xinh gái đẹp của các lớp kéo nhau đi thi. Trong đó thì có một vài bạn hot girl đời đầu. Có một bạn rất là nổi bật. Bạn này là đánh cặp môi xí muội, rất là môi xí muội giống Thủy Tiên, rất là thịnh hành nha. Và cái cặp lông mi của bạn giả y như bộ ngực của mình luôn. Bạn đó đó. Nhưng mà hình như bạn đó vô được vòng trong. Thì nói chung là cách thức thi cũng rất là dễ, chỉ lên đi qua đi lại, ẻo tới ẻo lui. Sau đó được chấm điểm ban giám khảo. Lúc đó là có khoảng hình như là 5-6 thầy cô gì đó ngồi xếp hàng ở ngay sát sân khấu và lấy bút ghi xuống chấm điểm. Thi xong, tất cả các lớp thi xong thì bắt đầu ngồi chờ để thông báo kết quả ai được vào vòng tiếp theo. Lớp mình có mình, một bạn khác, bạn Ngọc đi thi. Mình không nhớ có còn ai nữa hay không, hay là chỉ có 3 đứa thôi. Nhưng mà bây giờ cứ cho như là 3 đứa đi thi đi ha. Trong 3 đứa mình thì 2 bạn kia đều được vào vòng tiếp theo. Vỗ tay, thôi. Con mình rớt à. Không hiểu sao luôn. Các bạn có biết cái cảm giác mà đi thi mà ai cũng đậu mà có một mình rớt nó nhục cỡ nào không? Nó nhục hơn con cá nục luôn á. Mình không biết có phải do bộ tóc của mình hay không. Sau ngày hôm đó về, mình cũng từ từ vượt qua được nỗi buồn đó. 1 tháng sau thì mình vô tình kết bạn trên Facebook với một trong những thành viên nằm trong ban giám khảo của ngày thi hôm đấy. Thì thầy này là một thầy giáo khá là nổi tiếng, gọi là celebrity teacher. Là thầy này được mọi người biết đến rất là nhiều, mình sẽ không nói tên đâu.
Thì vị thầy giáo này kết bạn với mình trên Facebook. Và thời điểm đó thì mình được bạn Ngọc tư vấn mua cho một bộ tóc giả, tóc xoăn giả dài, kiểu đúng như là kiểu mà mái tóc mơ ước của mình luôn. Thì mình rất là mừng, mình rất là sướng, mua được rất là sướng, đội lên chụp hình đủ kiểu và up lên Facebook. Thì cái thầy này nhìn thấy được mình và thầy nói chuyện chat với nhau trên Facebook. Và thầy mới nói rằng: Ồ, em xinh thế này, sao không đi thi cuộc thi giọt mực tím dễ thương? Mình mới nói với thầy đó là Em đâu có đủ dễ thương để đi thi đâu thầy. Trời ơi, em mà thi là rớt chắc luôn. Thầy mới nói: Em làm sao rớt được, em thi là chắc chắn phải đậu rồi, chắc chắn phải đậu. Mình nói chứ. Hôm bữa em đi thi rồi mà thầy chấm em rớt á thầy. Thầy không nhớ hả? Thầy đó rất là tự nhiên nói: Đâu, thầy đâu có nhớ có em đi thi đâu, làm gì có, tại mà em mà đi thi là em đậu chắc rồi. Oh my god. Nghĩa là thầy đó không hề nhớ là có bản mặt của mình đi thi ngày hôm đó. Một cái kết đắng. Có lẽ nếu như lúc đó mình chọn mặt gửi vàng tốt hơn, mình đi một cái tiệm khác mình làm tóc, thì biết đâu đến bây giờ mình đã có một cái kết khác. Mà chuyện đó cũng lâu rồi, mình cũng không có buồn nữa. Mình sẽ tiếp tục ăn cái phần bún bò này và phần gỏi cuốn này, sau đó mình sẽ phải đi làm. Nhưng mà rất cảm ơn các bạn ngày hôm nay đã theo dõi video này. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video kế tiếp nha. Đừng quên nhấn nút like và subscribe nha.